lưỡi thì phanh lưỡi ngắn như thế này là một trong những cái rất là hay gặp mà chủ yếu là gây ảnh hưởng đến vấn đề chức năng cho bệnh nhân. Đặc biệt là ta có thể nhìn thấy ví dụ như khi bệnh nhân đưa lưỡi lên hàm ếch hoặc là bệnh nhân thè lưỡi ra trước là bệnh nhân rất là khó khăn. Voilà, la technique chirurgicale de ces phrénectomies linguales, elle est excessivement simple. Hein. L'anesthésie se fera au niveau de la pointe de la langue dans cette région-là, principalement, en premier lieu. Đầu tiên chúng ta một cách phanh lưỡi này chúng ta sẽ gây tê. Chúng ta sẽ gây tê ở cái điểm cao giữa cái phần ranh giới giữa cái phần phanh và cái phần đầu lưỡi, cái phần lưỡi bám của lưỡi đó, ở cái vị trí mà thầy vừa chỉ thì đấy là cái vị trí mà sẽ thể bơm thuốc tê. Ensuite, on va positionner une fois la pointe de la langue anesthésiée une petite pince à forcipressure, pince d'Alsted ou pince à suture, hein, pour bien tenir la langue, parce que ça bouge beaucoup une langue, donc il faut la tenir. Sau đó ta sẽ cho một cái panh, c'est la pince Alsted avec une forcipressure, c'est-à-dire une pince qui se bloque. Chúng ta sẽ dùng một cái panh để mà cố định cái phần lưỡi ở cái vị trí mà ta vừa gây tê, bởi vì cái lưỡi thường là nó sẽ bị di động nhiều, thế nên sẽ cố định ở gần cái phần lưỡi, cái ranh giới giữa lưỡi và cái phanh này. Et qui sera tenu par l'assistante, hein, comme on l'a vu tout à l'heure dans la diapositive précédente. Và cái phanh này, cái panh này thì có thể được cầm bởi cái người trợ thủ của chúng ta. Ensuite, une fois que la langue est maintenue vers le haut, on voit bien le frein se dessiner, hein, on voit bien sa morphologie, et avec une lame de bistouri, une lame 15, transversalement, c'est-à-dire parallèle à la base de la langue, hein, on va inciser le frein pour libérer les attaches. Thì sau đó khi mà chúng ta đã cố định bằng một cái panh rồi và khi đấy chúng ta sẽ nhìn thấy toàn bộ cái hình thể cũng như là các cái hình thể của cái phanh lưỡi này, và chúng ta sẽ tiến hành cắt bằng một cái dao 15 và cái đường cắt của chúng ta sẽ song song với cả cái bề mặt của lưỡi, tức là chúng ta sẽ đi sát nhất có thể song song với cái bề mặt của lưỡi. Donc ici on voit bien la pince, on voit la lame de bistouri qui a travaillé ici et qui a ouvert progressivement, qui a libéré le frein et qui a permis à l'assistant d'avoir sa main qui monte parce que le frein se libère. Và chúng ta sẽ thấy là cái phần phanh này nó sẽ được giải phóng dần dần, và như thế thì cái người trợ thủ khi mà họ cầm cái phanh thì họ sẽ thấy là cái phanh nó cứ nâng dần lên, điều đấy cho thấy là chúng ta đang cắt và đã giải phóng cái phanh xong rồi. On retrouve après section de l'épithélium et du conjonctif de revêtement la base qu'on peut continuer à disséquer. Thì chúng ta sẽ cắt qua cái phần biểu mô cũng như là cái mô liên kết ở phía dưới, và nó sẽ thấy hiện lên cái phần mô liên kết như cái phần ở giữa này vừa mới chỉ. Et une fois qu'on a terminé ça, eh bien on a fini la phrénectomie. Hein. Il reste à faire des points hauts sur la partie médiane de la langue jusqu'à la base de son incision. Và đấy là cái kỹ thuật cắt phanh lưỡi khá là đơn giản, và như vậy mình cần cái đường rạch là chúng ta đã hoàn thiện xong cái phần cắt phanh này rồi, và cuối cùng là chỉ có khâu đóng lại thôi. Et la seule précaution, c'est de faire attention aux canaux de Wharton, hein, qui sont de part et d'autre de l'incision verticale, de façon à ne pas les attacher, hein, avec notre point en haut. On s'en rend compte assez vite d'ailleurs, mais... Chúng ta chỉ có một cái lưu ý nhỏ, đấy là khi chúng ta đóng cái bên vạn như thế này thì nó có cái ống qua tông, cái ống nó bọt ở phía hàm dưới ạ. Chúng ta lưu ý là không có làm ảnh hưởng đến cái ống ở vị trí này. Et voyez que là où le patient... Pardon. On voit que là où le patient ne peut pas tracter sa langue vers son palais, et bien une fois que la langue est libérée, eh bien il peut aller mettre sa langue au sommet de son palais. C'est le cas de ce jeune patient aussi, qui a sa langue complètement libérée, avec une chirurgie qui est toute simple. Và đấy là khi mà chúng ta thấy lúc đầu là cái lưỡi của bệnh nhân hoàn toàn là không có chạm vào lên cái hàm ếch, bởi vì là do cái phanh lưỡi là quá ngắn. Thì sau đó sau khi chúng ta cắt phanh lưỡi, chúng ta sẽ kiểm tra lại chức năng của lưỡi, xem là bệnh nhân có đưa được lưỡi lên trên hàm ếch hay không. Giống như là ở đây một cái bệnh nhân khác cũng là một bệnh nhân, sau khi chúng ta cắt phanh chúng ta đã thấy là cái phanh lưỡi của bệnh nhân được giải phóng và bệnh nhân đã đưa được cái lưỡi lên trên hàm ếch. Et il est toujours important, quand on a terminé ces chirurgies, de prescrire des séances, enfin prescrire, expliquer à l'enfant qu'il a besoin de faire de la kinésithérapie pour pouvoir avoir une cicatrisation, qui est une cicatrisation
souple, pas fibreuse. Donc il faut bouger sa langue beaucoup. Et dès le premier jour. Và cái điều rất là quan trọng khi mà ta cắt cái lưỡi này, đấy là chúng ta sẽ phải giải thích cho bệnh nhân về cái tập vận động lưỡi. Và cái tập vận động này phải được tiến hành ngay sau khi mà tiến hành cắt. Bởi vì nếu không là nó sẽ không có liền thương được và nó sẽ tạo những cái nôn sậu có thể tái phát sau đó. Alors il faut donc qu'il tire sa langue vers l'avant, qu'il mette sa langue vers l'avant, c'est tirer sa langue à ses parents. On a le droit de le faire là, c'est autorisé. Và bệnh nhân có thể tập bằng cách là bệnh nhân sẽ đưa cái lưỡi về phía trước, thè lưỡi ra. Amener la langue au bout de son nez, s'il peut. Và sau đó thì đưa lưỡi chạm lên trên mũi, hướng về phía mũi của bệnh nhân. Amener la pointe de sa langue vers ses commissures labiales, à droite, à gauche. Sau đó thì đưa cái đầu lưỡi chạm sang hai bên mép. Et bouche grande ouverte, aller toucher son palais. Và tiếp theo nữa là đối với bệnh nhân há thật to miệng và đưa cái lưỡi chạm vào cái vòng phổi cái ở phía trên. Voilà, ce sont quelques petits exercices qu'il faut qu'il fasse plusieurs fois dans la journée, pendant une petite semaine, le temps d'avoir une cicatrisation de cette incision. Và đấy là những cái bài tập chúng ta sẽ phải giải thích cho bệnh nhân sẽ phải tập nhiều lần trong ngày, càng nhiều càng tốt, và nó sẽ phải kéo dài khoảng 1-2 tuần sau khi mà phẫu thuật, và trong lúc mà chờ cái phần phẫu thuật này cái phần cắt phanh này nó được liền. Dạ. Hỏi thêm cái là có nhiều người quan điểm về chỉ định cắt cái phanh môi xuống lưỡi thì thầy có thể nói rõ về chỉ định. Est-ce que vous pouvez parler de l'indication pour la phanéctomie linguale et labiale? D'accord. L'indication pour les phrénectomies labiales, on l'a dit tout à l'heure, c'est des freins courts qui vont créer soit des diastèmes, soit des problèmes parodontaux avec des récessions gingivales que l'on ne peut pas maîtriser par la chirurgie parodontale puisque le facteur étiologique c'est le frein. C'est le frein labial. Le frein labial. Nếu nói về các cái chỉ định thì thầy sẽ nói nhanh qua một số các chỉ định. Đầu tiên là đối với các phanh môn. Thì phanh môn thì đầu tiên nó sẽ có chỉ định đến trong trường hợp đấy là nó ảnh hưởng đến vấn đề về chức năng của bệnh nhân, tức là bệnh nhân sẽ có khay thưa hoặc là bệnh nhân có thể gây bị tụt lợn sau đấy mà cái vấn đề về nha chu nó không giải quyết được, cái phẫu thuật nha chu nó không giải quyết được. On l'a évoqué tout à l'heure, ce sont des vestibules peu profonds, notamment chez des personnes âgées, qui vont être appareillées en prothèse amovible. Hoặc là trong những trường hợp mà bệnh nhân có cái nách tiền đình rất là nông, mà đặc biệt là những bệnh nhân lớn tuổi mà chúng ta muốn tạo sâu thêm một nách tiền đình. Ce sont les diastèmes persistants après traitement orthodontique. Hoặc là những bệnh nhân có những cái khay thưa mà nó vẫn tồn tại hoặc là tái phát sau khi mà bệnh nhân điều trị chỉnh nha rồi. Ou pendant d'ailleurs les traitements orthodontiques. Hoặc là trong quá trình chỉnh nha bệnh nhân có cái khay thưa đấy thì bệnh nhân có chỉ định cắt khay. Pour l'indication des freins linguaux, l'indication principale c'est l'insertion de ce frein par rapport à la table osseuse mandibulaire. Si le frein est inséré court, très bas, au niveau de la face interne de la mandibule, il va entraîner une vestibuloversion des incisives. Cái chỉ định đầu tiên đối với cắt phanh lưỡi, đấy là nếu như trường hợp phanh lưỡi nó bám thấp và nó bám ở phía mặt trong của cái xương hàm dưới thì nó sẽ gây ra cái đầu tiên đấy là sẽ gây ra ngả trước, c'est vestibulo. Oui, parce qu'il tire sur les racines et sur les pensées alvéolaires et il envoie les racines, les couronnes en vestibulaire. Bởi vì cái phanh lưỡi nó sẽ bám rất là thấp và nó bám ở phía gần với cái chân răng cửa hàm dưới, thế nên nó sẽ gây ra cái việc là ngả môi của cái răng cửa hàm dưới. Il a une action aussi négative sur la croissance mandibulaire. Và như vậy nó sẽ là gây nên một cái yếu tố không thuận lợi đối với cả cái việc tăng trưởng của xương hàm dưới. Et ça favorise les classes de division 1. Và đương nhiên là nó sẽ dẫn đến tất cả loại 2 của loại 1. Et quand il est inséré très haut, ce qui est souvent le cas, très près des collets, en fait il entraîne à l'inverse une lingoversion des incisives et une fenestration des racines. D'accord? Và trong cái trường hợp khác, ngược lại là nếu khi cái thanh lưỡi nó bám rất là cao ở cái vị trí mà gần với cả cái phần cổ răng của răng cửa hàm dưới thì khi đó sẽ gây ra một cái
hiệu ứng ngược lại, tức là nó sẽ gây ngả lưỡi ở những răng cửa hàm dưới và cái phần chân răng thì nó lại bị chìa ra ngoài. Alors on fait beaucoup plus de frénectomie linguale qu'en faisait avant, en France. Je ne sais pas comment c'est au Vietnam, mais en France c'est comme ça. Parce qu'avant les pédiatres, ils enlevaient le frein à la naissance des enfants. Hein? Ils coupaient le frein sur les nouveau-nés. Maintenant ça ne se fait plus. Donc eh bien, il y a des freins qui sont hauts, voilà. Et il faut de temps en temps les sortir. Vì trước đây thì ở Pháp ạ, thầy không biết là ở Việt Nam thế nào, nhưng ở Pháp thì họ cắt phanh lưỡi rất là nhiều và thậm chí là họ cắt ngay từ khi mà trẻ mới đẻ là họ đã cắt rồi. Thế nhưng mà ngày nay thì họ không có làm nữa và thế nên là cái tỷ lệ mà phanh lưỡi nó bám cao như vậy, bám bất thường như thế thì nó cũng khá là nhiều. Et il n'a pas de l'indication si on a une fin linguale très courte comme dans le cas pour les enfants. Par exemple, ça va affecter, c'est le nouveau-né par exemple, il ne peut pas allaiter Si, voilà, les mamans. ça peut poser des problèmes d'allaitement. Ouais. Hein? Souvent c'est le problème Voilà. fonctionnel. En fait, les pédiatres ils disent pas ça. Ils disent que, en fait, oui, c'est pas le vrai problème. En fait, il y a d'autres problèmes sûrement qui sont sous-jacents, mais c'est pas le problème du frein. Mais bon, souvent les pédiatres demandent qu'on le fasse. Hein? Parce que souvent il y a des cas aussi, parce que moi on a déjà des cas, c'est les enfants qui ne peuvent pas parler. Oui, alors au niveau de la phonation, voilà. C'est toute une problématique, oui, où les phonèmes sont mal prononcés, hein, parce que la langue n'est pas assez mobile. Donc c'est vrai que c'est aussi une indication, effectivement. Mais l'allaitement, on en revient un peu. Les pédiatres ne sont pas tous d'accord sur le fait que ça gêne, que ça perturbe beaucoup l'allaitement. Ils essaient de chercher d'autres facteurs que celui-là. Thì cái việc mà cắt phanh lưỡi ngoài ra thì nó có thể là trong những trường hợp phanh lưỡi nó ngắn, nó không gây ảnh hưởng đến cái việc phát âm của bệnh nhân. Vì em có hỏi thêm thầy là tại vì ở những cái trường hợp những cái trẻ nhỏ mà cái phanh lưỡi thì nó ngắn như thế này nó có thể gây ảnh hưởng đến việc bú mẹ cho trẻ. Thế nhưng thầy nói là ở Pháp thì quan điểm của họ